Vậy có thể tạm kết luận, người da đỏ là một trong những dân tộc bất hạnh nhất thế giới. Chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ nói về thổ dân da đỏ, chủ nhân thật sự của nước Mỹ. Vào những năm đầu tiên của thế kỷ 15 thì con người khi đó vẫn tin rằng thế giới chỉ bao gồm châu Âu, châu Á và châu Phi. Chỉ đến năm 1492, đoàn thám hiểm do Columbus dẫn đầu đã phát hiện ra những vùng đất mới lạ đối với người châu Âu. Ngày 12 tháng 10 năm 1492, sau khi vượt Đại Tây Dương thì đoàn thám hiểm đã đến một nơi, sau đó được Columbus đặt tên là San Salvador. Ông đã nghĩ rằng hòn đảo này nằm ở phía đông của địa lục châu Á và nơi đây là bán đảo Ấn Độ, trong khi đây hoàn toàn là một châu lục mới, chính là châu Mỹ của ngày nay. Vì vậy, ông đã gọi những thổ dân bản địa là người Indian, hay còn gọi là người Andin, đó chính là người da đỏ. Sau chuyến thám hiểm của Columbus thì các nước châu Âu bắt đầu đẩy mạnh phong trào tìm kiếm và khai phá những vùng đất mới. Họ liên tục đưa người vượt biển và thực hiện các vụ xâm chiếm thuộc địa. Châu Mỹ khi đó đã bị kiểm soát bởi người châu Âu. Chỉ chưa đầy một thế kỷ sau đó, 90% thổ dân da đỏ ở Trung Mỹ đã bị xóa sổ. Dịch bệnh do người châu Âu mang đến như đậu mùa, sởi, dịch hạch cũng góp phần làm suy giảm dân số người da đỏ. Những căn bệnh này vốn dĩ rất mới mẻ với người bản địa. Vì vậy, cơ thể họ chưa kịp thích ứng, hệ quả là cả triệu người da đỏ đã chết vì dịch bệnh. Vào cuối thế kỷ 17, đầu thế kỷ 18 thì việc di cư ồ ạt của làn sóng người châu Âu đến châu Mỹ đã áp đảo không gian sinh sống của người bản địa. Để có đất đai thì người châu Âu đã tạo ra nhiều cuộc xâm chiếm và giết người da đỏ, đẩy những người da đỏ vào sâu trong rừng rậm. Những người châu Âu thực hiện chiến dịch bò rừng và da đầu. Họ tận diệt những đàn bò rừng vốn là nguồn thực phẩm của người da đỏ và mua da đầu của những người da đỏ với giá rất cao. Vào năm 1703, người ta quy định mỗi tấm da đầu của người da đỏ sẽ đổi được $55 và giá trị đó đã được tăng lên mỗi năm sau đó. Theo thống kê thì đến thế kỷ 19 đã có hơn 50 triệu người dân châu Âu di cư sang châu Mỹ. Điều này làm cho dân số người da đỏ tiếp tục suy giảm. Dịch bệnh và các cuộc chiến tranh giành lãnh thổ, các cuộc tàn sát và bắt người da đỏ làm nô lệ liên tục diễn ra. Năm 1830, chính phủ Hoa Kỳ thông qua đạo luật chống người da đỏ. Điều này khiến người da đỏ bị xua đuổi, tiêu diệt giống như một cuộc diệt chủng mở rộng. Từ năm 1813 đến năm 1871, chính quyền Hoa Kỳ đã giết hàng trăm nghìn người từ các bộ tộc da đỏ, và đó được đánh giá là hành động diệt chủng khổng lồ nhất trong lịch sử loài người. Những người châu Âu đến châu Mỹ từ cuối thế kỷ 15 đến thế kỷ 19 đã gây ra một cuộc thảm sát kinh hoàng cho người da đỏ. Theo thống kê thì khoảng thời gian đó, 25 triệu người da đỏ đã bị sát hại. Người da đỏ thời điểm hiện tại chỉ chiếm khoảng 1% dân số của Hoa Kỳ, và hiện nay họ sống tập trung trong các khu vực được gọi là khu bảo tồn do chính phủ Mỹ tạo ra. Người da đỏ được đánh giá là một trong những dân tộc tôn thờ thiên nhiên. Họ yêu và sống dựa vào thiên nhiên. Điều đó được thể hiện rất rõ qua bức thư mà thủ lĩnh da đỏ viết vào năm 1854 gửi cho Tổng thống Mỹ, và bức thư đó đã trở thành nguồn cảm hứng cho rất nhiều thế hệ sau này. Nội dung bức thư đã nói rõ về vấn đề hòa hợp giữa con người và thiên nhiên trong cuộc sống. Chỉ sau khi cái cây cuối cùng bị đốn xuống, chỉ sau khi dòng sông cuối cùng bị nhiễm độc, chỉ sau khi con cá cuối cùng bị đánh bắt, thì chúng ta mới biết được rằng chúng ta không thể ăn được tiền. Khi người da trắng chết đi, họ thường dạo chơi giữa các vì sao và quên đi đất nước của họ sinh ra. Còn chúng tôi chẳng thể nào quên được mảnh đất tươi đẹp này. Bởi lẽ mảnh đất này là bà mẹ của người da đỏ. Chúng tôi là một phần của mẹ, và mẹ cũng là một phần của chúng tôi. Vậy có thể tạm kết luận, người da đỏ là một trong những dân tộc bất hạnh nhất thế giới. Cuộc đời họ mang nhiều đau thương và uất hận. Tuy nhiên, đằng sau trong suy nghĩ họ vẫn luôn ẩn chứa sự lạc quan. Họ thể hiện tình yêu thiên nhiên, cây cỏ và gia đình. Những chứng minh da đỏ được cho là có sức mạnh và sự gan dạ. Những bức tượng về người da đỏ không chỉ đơn thuần là các sản phẩm trưng bày, mà nó còn là nhắc nhở người ta về một giai đoạn lịch sử đau thương của loài người. Ý cũng buồn nha. Tạm biệt mọi người, hẹn gặp lại mọi người trong những video sau.